Xin mến chào quý khán thính giả đã đến với kênh Lúa Vàng. Quý vị thân mến, người ta thường nói đàn bà lấy chồng như canh bạc cuộc đời, thắng thì hạnh phúc, thua thì đắng cay. Với nhiều người phụ nữ, hôn nhân không phải là nơi để nương tựa, mà lại trở thành nơi chất chứa những khổ đau và tủi nhục. Khi người chồng không biết quan tâm, chăm sóc, chẳng những không đưa tiền về cho gia đình mà còn sa vào cờ bạc, gái gú, thì những người phụ nữ chỉ còn lại những ngày tháng chán chường và tuyệt vọng. Và khi phải sống trong một gia đình chồng cổ hủ, cay nghiệt, nỗi đau ấy lại càng nhân lên gấp bội. Trong chuyên mục đọc truyện đêm khuya đêm nay, chúng tôi xin gửi đến quý vị truyện ngắn Đàn bà chán chồng của tác giả Lan Huệ. Xin chúc quý vị có những giây phút nghe truyện thật vui vẻ, ý nghĩa, và đừng quên ủng hộ kênh bằng cách nhấn đăng ký, chia sẻ, bình luận dưới video bên dưới quý vị nhé. Còn bây giờ dưới diễn đọc của Thu Hà, xin mời quý vị chúng ta cùng thưởng thức. Trời đứng bóng, ánh nắng gay gắt len lỏi qua những tán cây ngoài sân, chiếu thẳng vào nhà. Hoa mệt mỏi bước qua cổng vào sân, đôi vai rã rời sau buổi dạy học dài đằng đẵng. Cô vừa về đến nhà thì đã thấy khung cảnh quen thuộc, một căn bếp lạnh tanh, không có chút dấu hiệu nào của bữa trưa sắp sửa. Ông Lâm ngồi trên chiếc ghế mây cũ kỹ ngoài hiên, tay vẫn đang phe phẩy chiếc quạt nan, trong khi bà Nụ cũng không buồn nhúc nhích, mắt nhìn xa xăm ra cánh đồng trước nhà. Về rồi đấy hả? Có nấu cơm nước thì nấu nhanh đi, chả ai chờ được lâu đâu. Bà Nụ lên tiếng, giọng lạnh nhạt. Hoa đáp lại bằng một tiếng dạ nhẹ, lặng lẽ cởi chiếc nón lá đã bạc màu, xắn tay áo lên rồi bước vào bếp. Cô đã quá quen với việc này, không mấy bận tâm. Vì đã 15 năm nay, bữa cơm trưa nào cũng chỉ có một mình cô chuẩn bị. Họ chưa bao giờ quan tâm cô về muộn hay mệt nhọc ra sao, cứ thế chờ cô lo liệu hết thảy. Cô tự nhủ, thôi thì cơm mình ăn, mình nấu, mong đợi gì chỉ thêm mệt. Mẫn chồng cô đi làm xa, mỗi tháng mới về một lần. Xa gần gì thì mọi chuyện trong nhà cũng chỉ có mình cô lo liệu. Từ dọn dẹp, chăm sóc con cái, cho đến lo lắng từng bữa ăn cho bố mẹ chồng. Vậy mà chẳng bao giờ cô được xem trọng. Đối với bà Nụ, con dâu chỉ là kẻ vô tích sự. Cứ ngồi đâu là bà Nụ lại nói xấu cô với hàng xóm đến đấy. Thầy bà gì cái ngữ ấy. Bà Nụ bĩu môi, giọng cay độc. Cậy răng cả ngày không mở miệng, về đến nhà thì mặt cứ như đâm lê, mặt mày thì lúc nào cũng khó đăm đăm ấy. Ngủ thì nằm trương thây thối xác ra, gọi không chịu dậy, trắng ra cái giống gì. Nói chung tôi thấy chả đứa nào như nó ấy. Một bà hàng xóm lên tiếng bênh vực. Bà nói thế nào ấy chứ, tôi thấy cô Hoa chăm chỉ lắm. Sáng nào cô ấy cũng dậy sớm cơm nước, lo cho các con rồi mới đi dậy. Gặp bà con hàng xóm thì chào hỏi tươi tắn lắm cơ mà. À thì ra ngoài thì thế thôi, ở nhà thì có bao giờ mở miệng đâu, có hỏi cũng chả buồn nói. Bà Nụ thì thào, cố ý hạ giọng như thể đang chia sẻ điều gì ghê gớm lắm. Bà Ngân ngồi gần đó, nghe thế thì bật cười chen vào. Nó ít nói thì đỡ đau đầu chứ sao. Mà bà cũng có phúc lắm đấy, con dâu giáo viên, người ta còn đang thèm kia kìa. Thằng Mẫn nhà bà thì chả có nghệ ngỗng gì ổn định. Tôi cứ nói thẳng, không đúng thì bà bỏ qua. Nhưng bà xem có đúng hay không nào. Bà Nụ sẵn giọng vẻ không vui khi thấy con trai bị đụng chạm. Thằng Mẫn nhà tôi á, không có nghề nghiệp ổn định, nhưng nó kiếm ra tiền, không như cái ngữ giáo viên 3-4 triệu đồng lương tháng, lo thân còn không nổi. Đẻ thì không biết đẻ, còn sòn toàn 3 con vịt rời. Có ai vô phúc mới gặp phải cái loại con dâu như thế ấy chứ. Hoa đứng trong nhà, nghe rõ từng lời xì xào phía ngoài sân. Tim cô như thắt lại, nhưng cô chỉ lặng lẽ cúi đầu dọn dẹp, cố gắng bỏ ngoài tai những lời cay nghiệt ấy. 15 năm qua, cô đã chịu đựng đủ những lời mỉa mai, xem thường như kim đâm vào lòng. Nhưng vì gia đình và các con, cô vẫn nuốt ngược nước mắt vào trong. Hoa cũng chẳng biết tại sao bà Nụ lại ghét cô như vậy. Có lẽ vì nhà cô nghèo quá và cô không sinh được con trai. Bố mẹ cô phải bán nửa mảnh đất đi để lấy tiền cho con gái ăn học. Nhà chỉ có 2 chị em gái. Chị của Hoa đã đi lấy chồng mãi tận Thái Nguyên, thế nên bố mẹ cô không muốn Hoa lấy chồng xa, cứ kiếm được người nào hiền lành tử tế là được. Thế nên khi Mẫn ngỏ lời,
Bố mẹ Hoa ưng thuận ngay. Cái vẻ bên ngoài đẹp trai, phong độ và hiền lành của Mẫn khiến ông bà thích thú ra mặt. Nhà ông Lâm, bà Nụ cũng thuộc diện khá giả, nhà cửa đàng hoàng, nên chỉ cần Hoa ở nhà chăm con, dạy học gần nhà, cuộc sống như vậy là lý tưởng rồi. Dù Hoa chẳng có chút tình cảm nào với Mẫn, nhưng ông Nguyên, bà Nhung vẫn cố thuyết phục con gái chấp nhận. Bố mẹ cũng vất vả cả đời rồi, giờ có cơ hội lấy chồng gần nhà để sớm hôm chăm lo thì cũng rất tốt. Vậy là đám cưới của Mẫn và Hoa diễn ra một cách chóng vánh. Thấm thoát đã 15 năm trôi qua và giờ Hoa đã có 3 cô con gái, còn Mẫn thì vẫn cứ biền biệt chẳng về. Mang tiếng lấy chồng nhà khá giả, nhưng mọi chi tiêu trong gia đình đều do một tay Hoa lo liệu tất cả. Ông Lâm bảo rằng tiền bạc của ông để lo việc lớn, chứ mấy thứ dưa cả mắm muối thì tự đi mà lo lấy. Mẫn cũng chẳng bao giờ thấy đưa tiền, có hỏi thì anh ta bảo: ở nhà có lương đấy thì tự lo đi, đàn ông ra ngoài còn phải tích cóp để làm việc lớn. Nhưng 15 năm làm vợ, làm dâu, Hoa chẳng thấy có việc gì lớn cả. Chồng cô cả tháng nay may ra thì về một lần, đến đồng kẹo cho con cũng không có. Nhiều lần thấy chồng về, Hoa lại phải lẳng lặng ra quán tạp hóa ở đầu xóm mua vội vài gói kẹo để làm quà cho các con đỡ tủi. Cũng từ đấy, việc mua quà cho con mỗi khi chồng về mặc định là việc của Hoa. Cô không mua thì các con cũng chỉ biết trông theo. Hôm nay đi đâu mà về muộn thế? Ông Lâm đứng chống nạnh ở cửa bếp ngó vào. Tan học từ 11 rưỡi, nhà thì cách trường có 2 cây số mà tận 12 rưỡi mới về đến nhà là thế nào? Dạ con còn phải chờ học sinh ra hết thì mới về được ạ. Hoa vẫn lúi húi nấu nướng, xong rồi con lại rẽ vào chợ mua đồ ăn nữa. Sao không tranh thủ trống giờ đi mà mua, hay lại ngồi buôn dưa lê lắm chuyện, đến trưa chật trưa lòi rồi mới đi mua thì còn cái quái gì nữa? Hoa không nói gì, nhưng những ấm ức đã bắt đầu trào ra thành nước mắt. Đành rằng có trống một tiết, nhưng cô cũng phải nghỉ ngơi, cũng phải chuẩn bị cho công việc. Người chứ phải cái máy đâu mà cứ bảo hoạt động hết công suất. Dù có là cái máy đi nữa thì cũng phải có thời gian nghỉ chứ. Nhưng ông Lâm thì không nghĩ thế. Ông nghĩ rằng Hoa phải thế này, phải thế kia cơ. Nấu nướng nhanh cái tay lên một tí, làm chậm gì gì ấy. Bà Nụ lên tiếng vẻ gay gắt. Cô định để cho vợ chồng già này đến tận đêm mới được bữa ăn trưa hay sao? Bố mẹ ở nhà cả buổi, sao bố mẹ không nấu trước đi? Cứ phải chờ con về rồi mới nấu, lại còn hạch hoẹ đủ thứ như thế. Hoa nói trong ấm ức. Cả bà Nụ và ông Lâm đều sững người. 10 mấy năm về làm dâu, đây là lần đầu tiên Hoa dám cả gan cãi lại ông bà như vậy. Sau sự ngạc nhiên ấy là cơn thịnh nộ. Con này giỏi quá. Bà Nụ gào lên. Mày định làm phản đúng không? Mày làm dâu con nhà tao thì phải có trách nhiệm chăm lo vun vén cho gia đình chứ. Làm dâu chứ không phải là con ở. Hoa tắt bếp bước ra ngoài cửa bếp. Con đi làm đến trưa mới về cũng mệt lắm chứ. Hết bố rồi đến mẹ căn vặn cái này cái kia. Bố mẹ nghĩ con là con ở của cái nhà này à? Con cũng cần phải được nghỉ ngơi, được tôn trọng chứ. Cái con này, hôm nay mày ăn phải cái gì ấy nhỉ? Mày đã đi về muộn hơn bình thường 30 phút, lại còn cãi láo như thế. Thế mày muốn thế nào hả? Con cũng ngoài 30 tuổi rồi, không phải con nít mà bố mẹ muốn nói cái gì, muốn làm cái gì cũng phải chịu. Thời đại này cũng chẳng phải là thời kỳ phong kiến mà bố mẹ chồng muốn chết thì con dâu phải chết. Bao nhiêu năm nay con bị đè nén, khổ sở lắm rồi. Hôm nay con phải nói rõ cho bố mẹ biết. Ai đè nén mày? Nhà mày nghèo rớt mồng tơi, bố mẹ mày còn phải bán cả đất đi cho mày đi học. Về được nhà tao là quá may mắn cho cái loại mày rồi. Hơn 10 năm, đẻ đến 3 bận mà toàn con gái. Đáng ra con cũng bị cắt rồi. Nhà tao còn chưa đuổi mày ra khỏi nhà là may mắn lắm rồi đấy. Mày còn đòi công bằng cái gì? Bà Nụ gào lên. Bố mẹ con phải bán đất cho con đi học, thế mà học xong con sang đây làm ô sin không công, còn chưa giúp đỡ được bố mẹ con cái gì. Đấy, 15 năm làm dâu, từ đồng mua muối đến tiền điện, tiền nước, bố mẹ đã bỏ ra đồng nào chưa? Toàn tiền lương từ cái nghề mà bố mẹ con phải bán đất đi thì con mới có được đấy. Còn con gái hay con trai thì cũng là con của con đẻ thì con nuôi. Mày giỏi lắm. Bà Nụ cất giọng. Thì con chẳng giỏi. Hoa ngắt lời bà Nụ. Nhưng con biết thế nào là đúng, là sai. Con biết rằng con đã nhục quá đủ rồi.
Bây giờ con phải để bố mẹ hiểu rằng con không chịu nhục nữa đâu. Giờ cũng hơn 1 giờ chiều rồi, 2 giờ con phải đi dậy. Con đi nghỉ một tí rồi chiều con đi làm. Con cũng không ăn cơm nữa, bố mẹ đói thì tự nấu mà ăn đi. Hoa không đợi ông Lâm bà Nụ nói gì thêm mà đi vội lên nhà, đóng sầm cửa phòng mình lại. Căn nhà 3 gian 2 trái xây kiểu cổ, nên cũng chỉ có phòng ngủ của ông bà Lâm 1 phòng, cả gia đình của Hoa 1 phòng. Hoa phải mua thêm một cái giường nữa mới đủ cho ba mẹ con và Mẫn thỉnh thoảng về ngủ. Cô nằm dài ra giường, cơn tức giận và cả nỗi sợ hãi cứ xâm chiếm tâm hồn cô. Đây là lần đầu tiên sau bao năm làm dâu, Hoa cãi lại bố mẹ chồng. Sự dồn nén uất ức, tức giận khiến ngực Hoa như bị bóp nghẹt. Hoa không hối hận vì cái hành động bột phát trong lúc mệt mỏi tức giận ấy của mình. Cái gì thì cũng có giới hạn của nó. Bây giờ thì cô sẽ không chịu đựng thế nữa. Thế kỷ 21 rồi mà cô cũng đâu có kém cỏi gì cho Cam. Bố mẹ nuôi dạy cho con ăn học đàng hoàng thì không thể tự biến mình thành người hầu kẻ hạ của người khác. Hơn thế cô cũng chẳng phụ thuộc vào chồng, càng không phụ thuộc vào bố mẹ chồng, thì làm sao phải chấp nhận bất công mãi được cơ chứ. Cái con trời đánh thánh đâm kia! Bà Nụ từ ngoài chửi vọng vào. Giáo mắc cái loại gì mày? Về nhà chửi mẹ cái cha, cái đồ mặt hạng. Bảo sao không bao giờ ngóc đầu lên được. Mẹ đừng có nói như thế. Hoa ngồi bật dậy, uất ức từ đầu đến giờ. Con chưa nói câu nào hỗn hào láo cả, con nói toàn đúng sự thật thôi. Sự thật cái thằng cha mày ấy! Bà Nụ gào lên. Dâu con gì cái loại mày mà cãi bố mẹ chồng như chém chả. Tao bằng vai phải lứa với mày đấy à mà mày láo như thế. Mày thử về hỏi thằng bố con mẹ mày xem, nói như thế có được hay không? Mẹ chửi con thì được, nhưng đừng bao giờ động đến bố mẹ con. Tao là tao chửi hết. Có con không biết dạy để hỗn láo như thế. Mày có dạy nấu nướng cho vợ chồng tao không thì báo. Con nói rồi, con không ăn và cũng không nấu. Bắt đầu từ tối nay con sẽ ăn riêng. Bố mẹ cứ nấu ăn trước, trưa con sẽ ở trường không về, tối con về nấu ăn cho cả 3 đứa nhỏ. À, giỏi quá nhỉ. Ăn riêng thì cũng cút khỏi cái nhà này. Tao sẽ gọi thằng Mẫn về, nó phải biết con vợ nó láo tuét như thế nào. Hoa không nói gì nữa. Cứ cãi nhau mãi như thế cũng chẳng phải là cách. Cô bước ra ngoài. Hôm nay đi trường sớm hơn một chút cũng chẳng sao. Đến trường nghe tiếng ve còn hạnh phúc hơn ngồi nhà nghe chửi. Hoa đi nhanh ra cánh đồng làng, đang vào vụ lúa chín. Hơi nóng từ mặt đường phả vào mặt làm khô những giọt nước mắt trên má. Phải rồi, sao phải khóc chứ? Cô chẳng làm sao mà phải khóc cả. Ngoài 30 tuổi, cuộc đời đã dạy cô rất nhiều điều. Thiệt thòi cũng nhiều rồi. Giờ là lúc cô phải sống một cách đàng hoàng. Hoa cảm thấy ngạc nhiên vì sự chịu đựng của mình trong suốt bao nhiêu năm qua. Sự tức giận bộc phát khi bị căn vặn quá đáng. Buổi trưa nay chỉ như giọt nước tràn ly, nhưng tràn rồi lại cảm thấy tiếc. Lẽ ra sự bộc phát ấy cần sớm hơn nữa. Buổi chiều hôm ấy sau khi dạy xong, Hoa đón 3 cô con gái ở trường về. Hôm nay cô không thể nấu cơm được vì chưa chuẩn bị gì cả. Ngày mai được nghỉ dạy buổi chiều, cô sẽ đi mua đồ dùng để nấu ăn. Cô cần phải thể hiện dứt khoát trong vụ này. Mẹ ơi, hôm nay mẹ con mình ăn cơm nhà ông bà ngoại à? Lan Anh, con gái lớn của Hoa hỏi. Không, mẹ con mình hôm nay lên thị trấn ăn. Hôm nay là ngày gì mà lại đi ăn quán thế mẹ? Chả là ngày gì cả. Hôm nay mẹ muốn đãi bọn con một bữa ra trò thôi. Các con đi tắm rửa đi. Hoa đèo các con lên thị trấn. Thấy vùng quê cũng nghèo nàn như những người dân ở đây. Hoa cho con vào khu vui chơi một lúc rồi mới đi ăn uống. Phải đến hơn 8 giờ tối, 4 mẹ con cô mới về đến nhà. Mẫn đã về từ chiều. Có lẽ bà Nụ đã gọi điện con trai về để trừng trị người vợ tự dưng dở chứng mất nét của mình. Cô đi đâu mà giờ mới về? Mẫn hỏi với giọng lạnh lùng. Em cho các con lên phố chơi. Lâu lắm rồi chúng nó không được đi chơi. Đừng có mà lấy con ra làm bình phong. Trưa nay cô cãi nhau với bố mẹ à? Sao láo thế? Mẫn bắt đầu gay gắt. Giờ nó là mẹ dâu rồi chứ không phải con dâu nữa đâu. Nó đi từ trưa đến giờ về mà có thèm nói với ai câu nào. Chắc là nó có thằng nào bên ngoài rồi nên mới dở chứng ra như thế đấy. Anh về sao không gọi em? Tôi không gọi để xem cô ứng xử như thế nào. Thì ra được ăn học đàng hoàng mà lại ứng xử như kẻ vô học như thế à? Đi dạy người mà không biết dạy chính bản thân mình
phải sống đúng, sống cho đàng hoàng. Anh nói cái kiểu gì đấy? Em nói gì sai, nói gì láo nào? Bố mẹ ngồi ở nhà cả ngày, cả buổi 12:30 em mới mò về đến nhà, lại còn căn vặn sao về muộn thế? Sao không nấu nhanh lên để ăn kẻo đói? Như thế em cứ phải còng lưng kéo cày như con trâu con bò à? Chứ còn sao nữa, đừng có mà láo. Làm dâu nhà này thì phải chấp nhận như thế. Bao nhiêu năm nay rồi chứ có phải mới đâu mà không biết. Vì bao nhiêu năm tôi chịu đựng rồi, nên giờ tôi không chịu được nữa. Hoa tỏ vẻ ấm ức. Bây giờ như thế này, ông Lâm xen vào. Cơ sự nó xảy ra như thế rồi thì cũng cần phải làm cho nó rõ ràng mọi chuyện. Giờ không đôi con nữa, nói nhiều chỉ thêm nát nhà. Giờ mấy đứa trẻ con vào trong phòng đi. Còn cái Hoa với thằng Mẫn, ra ngoài này ngồi, bố mẹ cũng muốn nói rõ mọi chuyện. Bà Nụ tỏ ra khá bực bội với thái độ của chồng, nhưng cũng không cự lại. Hoa cũng lặng lẽ ra ghế ngồi. Đây là lần đầu tiên cô thể hiện thái độ rõ ràng ở nhà chồng. Nhưng một nỗi sợ hãi vô hình đang xâm chiếm tâm hồn của cô bây giờ. Bố phải nói rõ như thế này. Nhà mình 3 đời độc đinh, bố cũng chỉ có mỗi một mình thằng Mẫn là con trai. Giờ thì Hoa cũng không thể sinh nở được nữa. Nếu như thế này thì nhà ta tuyệt tự từ đây rồi. Mẫn nó sẽ là trưởng tộc, mà không có con trai thì chắc là không được rồi. Hoa vân vê vạt áo. Con đã sinh 3 bận đều là con gái, giờ đúng là con không thể sinh được nữa. Nhưng bây giờ nam nữ bình đẳng thời đại này rồi, bố đừng có đặt nặng vấn đề con trai con gái nữa ạ. Không thể thế được, Mẫn gắt. Nếu tôi không phải là trưởng tộc thì không sao, đằng này sau này tôi là trưởng dòng họ, chẳng lẽ đến tôi là cái nhà này hết à? Đúng rồi, con trai con gái gì đều được, nhưng nhà mình thì vẫn cần có một quý tử. Thế tóm lại bố với anh định như thế nào? Hoa thấy cổ họng mình nghẹn đắng. Giờ bố tính thế này. Con muốn ở riêng thì bố mẹ cho con ở riêng. Chuyện đấy chẳng có gì là to tát cả. Riêng Tây ra cho đỡ mâu thuẫn, con cũng có thời gian cho mình. Nhưng bố nói trước, ở riêng thì con tự lo hết mọi việc, đến việc nuôi dạy con cái. Bố mẹ không cho tiền làm nhà đâu. Bố mẹ cắt cho vợ chồng con một mảnh đất nhỏ ở góc vườn, rồi tự mà làm nhà. Sao có thể như thế được? Bà Nụ chửi chéo. Làm gì có chuyện muốn thế nào mà được thế đấy cơ chứ. Bao nhiêu năm nay nó đã làm được cái gì cho gia đình này đâu. Bà im đi, việc này để tôi lo. Vâng, nếu bố mẹ cho con ở riêng được thì may quá. Con sẽ bàn với anh Mẫn để làm nhà. Tôi không có tiền đâu nhá. Nếu muốn thì cô tự đi mà làm. Bố còn chưa nói hết, ông Lâm tiếp lời. Việc có con trai là điều bắt buộc, không thể thay thế được. Vì thế bố có 2 đề xuất. Một là để cho Mẫn lấy thêm vợ 2, có thể đường đường chính chính. Sau này vợ 2 sẽ sinh con trai thì không phải tranh cãi gì. Phương án thứ 2 là thuê người đẻ hộ. Có cô Phương ở làng bên có con gái bị ung thư máu đang cần tiền. Bố cũng có đánh tiếng rồi. Cô ấy đồng ý để thuê mình với giá 100 triệu. Với lại đi soi trứng để sinh con trai, chi phí từ đầu đến cuối khoảng 300-400 triệu gì đó. Số tiền này bố sẽ lo. Sau khi cô ấy đẻ xong, mình sẽ mang đứa bé về. Hoa sẽ chăm sóc thằng bé và cắt đứt mọi quan hệ với cô gái kia. Cả 2 phương án của bố con đều không đồng ý, Hoa nói giọng cứng rắn. Bố muốn làm thì bố cứ làm, mẹ con cũng sẽ có tính toán của mình. Hoa đứng dậy đi vào phòng của mình, Mẫn cũng nhanh chóng bước theo. 2 vợ chồng ông Lâm ngồi lại ở phòng khách. Thực ra ông chỉ nói để cho sau này Hoa không thể trách ông điều gì, chứ tất cả mọi chuyện đã có sự sắp xếp của riêng mình. Mấy đứa trẻ đang ngồi xem điện thoại trong phòng. Có lẽ chúng cũng cảm nhận được sự căng thẳng trong gia đình nên không dám nói to. Thấy bố mẹ đi vào, Lan Anh ra hiệu cho các em rời bỏ điện thoại của mẹ và nằm xuống giường. Gần 10 giờ đêm rồi, lần đầu tiên lũ trẻ chứng kiến ông bà và bố chửi mẹ. Đó cũng là lần đầu tiên chúng thấy mẹ mình to tiếng. Có lẽ những ngày sau này sẽ không còn yên ả nữa. Hoa ngồi vào bàn làm việc, cô còn phải chuẩn bị giáo án cho buổi dạy ngày mai. Công việc thì vẫn phải tiếp tục làm. Mẫn đứng chơ vơ giữa phòng, không biết làm gì, nhưng cũng chẳng muốn nói gì. Một cảm giác xa lạ khiến anh không tài nào mở miệng được. Tiếng là lấy nhau 13 năm, nhưng thời gian 2 người ở bên nhau chắc cũng chỉ đếm trên đầu ngón tay. Mẫn là người thích bay nhảy, anh chẳng thể ngồi yên được một chỗ, cũng không có công việc nào cố định cả, cứ gặp cái gì thì làm cái đó thôi.
kiếm được đồng nào thì ăn nhậu hoặc chơi bại hết. Vì thế bao nhiêu năm nay Mẫn không có tiền để đưa cho vợ, anh cũng chẳng tích lũy được cái gì. 2 lần bị thua bạc, anh phải về năn nỉ để Hoa đứng ra vay mượn cho anh trả nợ. Chắc đến giờ món nợ ấy vẫn chưa thể hết, đâu đó cũng phải 500-600 triệu. Hoa vay ngân hàng, bạn bè, đồng nghiệp để cho chồng đi trả nợ. Thành ra trước mặt bố mẹ, Mẫn cứ hùng hổ vậy, nhưng khi chỉ còn lại 2 vợ chồng, anh không dám quát nạt hay to tiếng với vợ. Dù gì thì cô ấy cũng có công rất lớn đối với anh. Nếu không có Hoa, chắc anh đã bị bọn côn đồ đánh cho thừa sống thiếu chết không biết bao nhiêu lần rồi. Tuy thế càng ngày Mẫn càng thấy mình và vợ xa cách nhau. Có lẽ khoảng cách về nhận thức cũng vô tình làm rào cản giữa hai người. Mẫn chỉ học hết lớp 9, còn Hoa lại là giáo viên. Một sự mặc cảm vô hình càng ngày càng đẩy hai người xa cách nhau. Mẫn ngồi xuống giường. Thực ra ở Quảng Ninh anh cũng có một người phụ nữ khác. Giá như cô ấy sinh cho anh một thằng con trai thì chắc anh cũng sẽ cho bố mẹ biết. Đằng này cô ấy cũng chỉ có một cô con gái thôi. Thế nên Mẫn cứ ở đây với cô ta một thời gian, chán rồi lại đi. Vẻ ngoài phong độ cùng miệng lưỡi ngọt ngào của Mẫn luôn khiến cho các cô gái trẻ chết mê chết mệt. Mà thời gian anh ở ngoài nhiều hơn ở nhà, thế nên tình cảm của Hoa cũng vì thế mà nhạt nhòa. Có lẽ vì cô được cưới hỏi đàng hoàng nên mới thấy gần gũi thế. Thế bố định cho đất làm nhà, ý anh thế nào? Hoa hỏi khi Mẫn nằm dài xuống giường. Làm cái gì mà làm, cứ ở đây sao phải ở riêng? Nhà có độc mình anh là con trai, sao nhất định cứ phải tách ra làm gì cơ chứ? Thì bố mẹ bảo tách ra mà. Với lại em cũng muốn ở riêng ra cho thoải mái. Ở với ông bà vừa gia trưởng vừa khó tính, em không thể nào mà chịu được. Tôi không có ở nhà, cô định ra ở riêng để dễ dàng hú hí với thằng nào chứ gì? Anh ăn nói cho cẩn thận nhé. Tôi mà có cái lòng dạ ấy á, tôi đã không ngồi yên ở đây nữa rồi. Anh đừng có mà nói linh tinh. Mẫn im lặng nằm quay mặt vào tường. Bà Nụ gọi Mẫn về để giải quyết việc Hoa cãi cự với ông bà. Nhưng có lẽ Mẫn chẳng thể giải quyết được gì, mà anh cũng không có ý định giải quyết bất cứ thứ gì. Ngày mai anh lại đi, mọi việc ở nhà cứ để ông bà lo hết. Vợ thì cũng giống như cái bến đỗ, thôi cứ bay nhảy đi, khi nào không thể bay nhảy được nữa thì về. Bến đỗ đó vẫn cứ chờ ở đấy, chứ đi đâu mà mất mà sợ. Hoa cố ý đi ngủ cùng chồng. Đã 3 tháng rồi hôm nay anh mới về, nhưng cô không hề có mong muốn gần gũi chồng. Có lẽ vì trận cãi vã từ trưa đã lấy đi của cô tất cả cảm xúc, cũng có thể vì cái đề nghị vô cùng ngạc nhiên của ông Lâm. Hoa chợt bật cười khi nghĩ đến đề nghị của ông Lâm. Thời buổi này rồi vẫn có người muốn lấy vợ hai, mà lấy vợ hai thì chắc gì đã sinh được con trai. Nghe tiếng thở đều đều của Mẫn, Hoa mới tắt đèn đi ngủ. Cô nằm cạnh cô con gái lớn, Lan Anh. Cô nhìn lên mái nhà đen đặc, một cảm giác bí bách khiến Hoa khó chịu. Nó giống như một thứ ngục tù, cùng kẹp khiến Hoa cảm thấy ngột ngạt. Sáng hôm sau Hoa dậy từ sớm. Cô đi mua đồ ăn sáng cho các con, chứ không nấu như mọi khi. Cô muốn nhân chuyện này sẽ tách ra ăn riêng. Bao nhiêu năm phục vụ ông bà mà chưa được coi ra gì, giờ cô không chịu nữa. Hoa đưa 3 con đi học rồi cũng đi trường luôn. Mẫn vẫn ngủ chưa dậy. Lần nào về anh cũng chỉ ngủ và tụ tập ăn uống với bạn bè. Chẳng bao giờ anh hỏi Hoa xem cô có mệt hay không, con cái học hành có tốt hay không. Thế nên việc Mẫn có về hay không với Hoa cũng chẳng có gì khác hơn mọi ngày. Có chăng căn phòng của mẹ con cô lại trở nên chật chội hơn mà thôi. Đấy, Mẫn ơi, mày dậy mà xem con vợ mày. Bà Nụ đứng ngoài cửa phòng gọi vào. Cơm nước không nấu, đi mua đồ ăn sẵn cho con ăn rồi dắt nhau đi. Mày xem như thế có láo hay không cơ chứ? Mẫn uể oải ngồi dậy. Mặt trời đã lên đến ngọn tre, trời bắt đầu vào hè nóng như đổ lửa. Mẹ làm cái gì mà cứ ẩm ý cả lên. Thế mới sáng ngày ra nó đi rồi thì kệ nó chứ làm sao? Mẫn gắt gỏng. Mày cứ như thế, bảo sao càng ngày con vợ mày nó càng láo. Bình thường sáng nào nó cũng nấu nướng cho bố mẹ xong mới đi. Thế mà từ hôm mày về nó lại bỏ không thèm cơm nước gì là sao? Mẫn không nói gì thêm. Anh tụt xuống giường đi thẳng vào nhà vệ sinh. Bây giờ con nói thì cũng có giải quyết được cái gì đâu.
Phải đợi nó đi làm về đập cho nó một trận rồi hẵng xem đúng sai thế nào khác biết. Còn bây giờ Mẫn phải đi ăn sáng với mấy người bạn cũ. Lâu rồi chả được ngồi uống rượu với nhau, cũng thấy buồn lắm. Về nhà niềm vui duy nhất của anh là được gặp lại bạn bè, được ăn uống bổ khú với họ. Chứ ở nhà suốt ngày nghe ông bà kể tội vợ con, nó đã ngán lên tận cổ họng mất rồi. Ở nhà xong đi đằng này với bố một tí nhá. Ông Lâm lên tiếng. Con đi ăn sáng tí rồi con về. Mẫn ngồi lên chiếc xe đạp điện của bà Nụ rồi phóng đi. Nhớ là 9 giờ phải về đấy, ông Lâm nói với theo, tay vẫn đang lần dò gói tiền ông vừa rút ra trong két sắt. Ông đếm lấy 50 triệu đồng rồi đút vào túi. Lâu lắm rồi Mẫn không về. Hôm nay nhân tiện có nó ở nhà, ông phải giải quyết dứt điểm chuyện này mới được. Mấy hôm trước ông đã thăm dò và biết được hoàn cảnh của mẹ con Nhàn, cô gái gần 30 tuổi không chồng mà chửa. Cái giống ấy thì ông cũng không ưa, nhưng giờ biết tìm đâu ra một đứa đàn bà tử tế chịu sinh cháu đích tôn cho ông. Nhàn có cô con gái 5 tuổi bị bệnh ung thư máu. Cô ấy đang cần tiền để chữa trị cho con. Ông Lâm đã nhờ người ướm hỏi và Nhàn cũng đã nhận lời. Hôm nay nhân tiện Mẫn ở nhà, ông sẽ giải quyết việc này cho xong. Ông sẽ trả cho Nhàn 100 triệu, đổi lại cô ấy phải mang thai cùng con trai ông. Sau khi sinh con, ông sẽ mang cháu về nuôi. Mọi chi phí ăn uống, sinh hoạt, khám thai trong thời kỳ này ông sẽ lo hết. Mẫn cũng không còn trẻ nữa, cũng ngoài 30 tuổi rồi. Giờ mà không sinh con trai thì nay mai cha già con cọc biết làm thế nào. Ông sẽ mang đứa bé ấy về cho Hoa nuôi. Nó không sinh được con trai thì phải chấp nhận nuôi con cho chồng. Ông Lâm dẫn Mẫn đến nhà gặp Nhàn. Cô con gái bé bỏng tội nghiệp của Nhàn đang nằm thẫn thờ trên giường, còn Nhàn đang loay hoay dọn dẹp ngoài sân. Cô Nhàn này, tôi đến đây vì việc hôm nọ nhà bà Thơm đã nói với cô rồi đấy. Tôi đưa thằng con tôi đến luôn. Ông Lâm mở lời khi vừa vào đến sân. Vâng, mời bác và anh vào trong nhà. Mẫn thoáng giật mình thích thú trước vẻ đẹp mặn mà của Nhàn. Những cực nhọc vất vả không thể che lấp đi cái duyên dáng trên khuôn mặt và vẻ quyến rũ từ cơ thể Nhàn. Cháu muốn nói rõ luôn một chuyện cho dễ. Một là cháu muốn có 100 triệu để chạy chữa cho con gái cháu. Thứ hai là trong thời gian mang thai, mỗi tháng bác phải cung cấp cho cháu 6 triệu đồng tiền ăn uống và khám thai. Cháu sẽ đi khám và gửi kết quả cho bác. Số tiền 100 triệu ấy bác cần đưa cho cháu trước khi thực hiện thỏa thuận. Thôi thế này nhá, tôi đưa trước cho cô 50 triệu. Số tiền còn lại sau khi có thai tôi sẽ đưa nốt. Còn tiền trợ cấp hàng tháng thì tùy bác, cháu không mặc cả. Cùng đường rồi mới phải chấp nhận như thế này. Nếu bác cảm thấy không thoải mái thì cũng không sao. Cháu cũng chẳng muốn đẻ con ra rồi lại phải rời bỏ con mình ngay từ đầu như thế. Thôi được rồi, anh chấp nhận như thế. Mẫn nói chen vào. Ông Lâm nhìn xéo con trai một cái rồi bỏ cọc tiền ra đặt trước mặt Nhàn. Nhàn cũng không ngần ngại, tự nhiên cầm tiền lên đếm. Bây giờ cô đang cần tiền cho con. Mấy hôm nay con bé lại đau, cứ giấm dứt khóc suốt khiến cô thấy xót ruột quá. Đây cháu nhận trước 50 triệu nhá. Được rồi, bây giờ Mẫn ở đây với em nhá. Bố về trước. Cô cố gắng xử lý thật sớm để dứt điểm mọi việc đi nhá. Ông Lâm nói vội vã rồi đứng dậy đi về. Nhàn trở nên ngượng ngùng khi chỉ còn mình và Mẫn ngồi trong nhà. Anh thấy hoàn cảnh của em như thế này cũng thương quá. Mẫn lên tiếng phá tan sự im lặng. Em hãy để anh giúp em nhé. Làm thế này em cũng không khác gì một kẻ buôn bán cả. Nhưng đúng là em không còn cách nào khác. Con bé ốm quá. Anh gặp em như thế này cũng là cái duyên em ạ. Thôi để anh cùng em san sẻ khó khăn nhé. Vừa nói Mẫn vừa tiến đến bên cạnh Nhàn. Cô cũng không phản đối những cử chỉ âu yếm của anh. Đã chấp nhận sinh con cho người ta rồi, cũng phải chấp nhận điều đó như một lẽ đương nhiên. 12 giờ trưa Hoa mới về. Hôm nay chỉ dạy có 4 tiết, nhưng phải đi mua mấy cái nồi cơm điện, một ít nồi niêu để nấu ăn riêng. Đợt này có Mẫn ở nhà cũng tốt, mọi chuyện sẽ rõ ràng ra. Bắt đầu từ trưa nay cô sẽ nấu ăn riêng. Về đến nhà ông Lâm vẫn ngồi trên ghế trong phòng khách, còn bà Nụ đang lúi húi nấu nướng dưới bếp. Thấy Hoa về bà Nụ mỉa mai. Ôi giời, bà trẻ đã về rồi mà tôi vẫn chưa nấu cơm xong. Bà trẻ thông cảm, đợi tôi một tí nhá. Hôm nay con sẽ nấu ăn riêng,
Con mua nồi niêu với gạo nước đầy đủ rồi, mẹ không phải nấu cơm cho con đâu. Ôi trời ơi, ông Lâm ơi, ông ra đây mà xem này. Bây giờ con dâu nó cho mình ra riêng chứ không phải mình cho con dâu đi ra ở riêng đâu ông ạ. Nó tuyên bố từ nay sẽ ăn riêng. Đời nay đời thua nhà ai, một nhà mà có 2 cái nồi cơm chưa? Thì bà kệ nó. Hôm qua tôi cũng bảo rồi, cho vợ chồng nó ra ở riêng, tự làm nhà ra góc vườn kia mà ở, đừng có ở trong cái nhà này nữa. Vâng ạ. Hoa đáp giọng sắc lạnh. Từ giờ đến cuối năm con sẽ vay mượn dựng tạm cái nhà lên đấy. Còn bây giờ con chưa làm được thì bố mẹ cứ cho con ở đây tạm. Có giỏi thì làm luôn đi, sao phải đợi đến cuối năm? Bà Nụ cong cớn. Con còn trả nợ cho anh Mẫn chưa xong thì lấy đâu ra tiền mà làm luôn? Anh ấy đi làm bao nhiêu ngày tháng không mang tiền về cho vợ con đồng nào. Một mình con xoay sở làm sao mà hết được? Có què cụt đuôi mổ gì đâu mà phải trông chờ vào tiền của người khác. Đàn ông thì có sự nghiệp của nó, sao lúc nào cũng đòi hỏi như thế? Bà Nụ gào lên. Sự nghiệp cái nỗi gì? 15 năm nay rồi, anh ấy có mang được đồng nào về cho cái nhà này không? Hay chỉ toàn mang đi? Mẹ nói gì thì cũng phải nhìn vào thực tế chứ. Thôi thôi, thế là đủ rồi. Nhà này mấy hôm nay làm sao ấy nhỉ? Cứ loạn hết cả lên, không đứa nào được nói gì nữa. Ông Lâm nói lớn. Bà Nụ nấu xong chưa? Mang lên ăn cơm đi. Anh Mẫn đi đâu rồi bố? Hoa hỏi khi không thấy Mẫn ở nhà. À, nó đi có chút việc rồi, chắc phải tối mới về. Hoa cũng không hỏi gì thêm. Cái chút việc ấy chắc lại nhậu nhẹt với bạn, chứ có chuyện gì quan trọng đâu. Lần nào về chả thế, Mẫn cứ ở nhà luôn trong tình trạng say xỉn. Hoa nén một hơi thở dài rồi đi vào trong nhà. Cô mở bao tải đựng mấy cân gạo ra, cho vào cái nồi cơm vừa mới mua. Cô lấy thêm 2 quả trứng đặt vào nồi rồi đi ra giếng. Trứng thì ấp cơm, nấu có một ít là chín, làm sao mà phải vất vả. Đặt nồi cơm xong xuôi, Hoa lấy điện thoại ra gọi cho Mẫn. Dù sao thì cũng cần phải biết anh ấy đang ở đâu. Tình nghĩa vợ chồng vẫn không cho phép Hoa bỏ mặc anh ấy. Anh đang ở đâu đấy? Có về ăn cơm không để em còn nấu? Không, anh đang đi có việc với bạn mà. Em có tiền không? Gửi vào tài khoản cho anh 10 triệu. 10 triệu? Anh làm như 10.000 đấy. Cả tháng lương của em chưa đến 5 triệu mà anh đòi 10 triệu. Mà tiền để anh làm gì? Bao nhiêu ngày anh đi làm thế tiền để đâu? Thôi, không có thì thôi, căn vặn làm cái gì? Mẫn tắt máy trong bực bội. Anh cùng với Nhàn đưa con gái của cô ấy đi bệnh viện. Anh và cô ấy vừa thực hiện thỏa thuận xong thì con bé đau đớn rồi ngất đi. Thế nên Nhàn phải đưa con gái đi bệnh viện ngay. Thấy đây là dịp tốt để lấy lòng người đẹp, Mẫn hăng hái chở 2 mẹ con đi. Trong người anh cũng chỉ có khoảng 10 triệu với số tiền ông Lâm đưa cho Nhàn. Buổi sáng chi phí xe pháo thì anh cũng phải trả cho xứng đáng, là gã nhiều tiền ga lăng chứ. Thế nên chả còn bao nhiêu. Định hỏi để lấy của Hoa một ít thì lại bị căn vặn. Mẫn cảm thấy khó chịu. Đợt này anh thấy Hoa thay đổi nhiều quá. Cô ấy không còn ngoan ngoãn, hiền lành và dễ bảo như trước nữa. Động một tí là cãi ngay. Đợt này Mẫn cần phải có thái độ cứng rắn hơn mới được. Chợt có điện thoại bà Nụ. Mày về xem vợ mày đây này, nó đang nấu ăn một mình trong phòng kia kìa. Mất dạy thế chứ lại. Ôi giời, mẹ kệ nó đi. Bây giờ con đi Hà Nội rồi, ngày mai con mới về. Mẫn tắt điện thoại mà cảm thấy như có lửa đốt trong lòng. Rõ ràng Hoa đang có ý chống đối điều gì đó. Cô ấy như đang bị mất kiểm soát. Lần này phải xử lý nghiêm mới được, lấy lại kỷ cương. Sự tôn nghiêm của gia đình là điều cần thiết. Không thể để một đứa đàn bà tự dưng đổ đốn, láo tuét như thế được. Anh về mà giải quyết việc gia đình đi. Nhàn đứng phía sau. Em cũng làm rõ ranh giới của hai chúng ta nhé. Em có trách nhiệm mang thai con cho anh, phải đến bệnh viện kiểm tra. Thế nên sau khi có thai rồi, anh không được liên hệ hay đến nhà em nữa. Chúng ta không nên dây dưa làm gì. Em không muốn làm kẻ thứ ba đâu. À, con em bị ốm, em cứ để anh giúp. Dù không có tình thì cũng có chút nghĩa chứ. Mẫn nói. Anh cứ về lo cho vợ con anh đi. Em có thể tự lo được cho mình. Cảm ơn anh đã đi cùng mẹ con em lên đây. Bây giờ cứ về đi, đừng để mọi người hiểu lầm. Mẫn biết đây là một cô gái mạnh mẽ, cá tính. Với những cô gái như thế này, mọi sự vội vàng đều không đem lại kết quả. Cứ mưa dầm thấm lâu
Kiểu gì thì Nhàn cũng trở thành một bến đỗ tiếp theo của Mẫn. Đời thằng đàn ông thú nhất là cảm giác được đi chinh phục một người đàn bà nào đó. Cảm giác chiến thắng mới thực sự thú vị. Mẫn có được thân xác của Nhàn chẳng qua cũng chỉ là một hoạt động mua bán, nhưng anh sẽ khiến cô ấy phải tự nguyện dâng hiến cho mình. Bao nhiêu năm nay chưa bao giờ Mẫn thất bại khi muốn chinh phục một cô gái nào đó, và Nhàn chắc chắn cũng không phải là trường hợp ngoại lệ. Nhưng bây giờ cần phải trở về để giải quyết việc của Hoa trước đã. Không hiểu cô ta ăn phải cái gì mà lại đổ đốn ra như thế. Mẫn chạy vào phòng bệnh của con gái Nhàn. Anh dúi vào tay Nhàn số tiền còn lại của mình. Em ở đây cần tiền hơn anh chỉ cần vài trăm đi xe về thôi. Em cứ cầm lấy số tiền này. Nhàn không từ chối số tiền Mẫn đưa. Bây giờ điều quan trọng nhất với cô là có thể trụ được ở bệnh viện và có tiền thuốc thang cho con gái. Vì mạng sống của con, cô sẵn sàng đánh đổi tất cả. Nhưng trong lòng Nhàn cũng hiểu rất rõ rằng con gái ở lại với cô trên cõi đời này cũng chỉ tính bằng ngày, bằng tháng. Nếu chẳng may con có mệnh hệ nào, việc có con với Mẫn cũng giúp cô có thêm niềm an ủi. Nói cách khác, tách đứa bé khỏi mẹ, nhưng chắc khó có thể làm như thế, vì hai làng cũng chỉ cách nhau 1-2 cây số, làm sao có thể tách được. Nhàn cũng chẳng phải là dạng hiền lành gì, cô sẽ tìm cách để giữ được đứa con mình rứt ruột đẻ ra. Chẳng ai có thể cướp con ra khỏi tay cô cả. Con thì vẫn là con mình, lại còn có người cho tiền chữa bệnh cho con gái, có tiền để sống mấy tháng mang bầu, tội gì mà không nhận. Đằng nào thì cũng phải bán cả danh dự của mình vì tiền rồi còn gì. Mẫn về đến nhà khi màn đêm bắt đầu buông xuống. Bà Nụ đang nấu cơm ở bếp, vừa nấu bà vừa chửi Hoa. Mẹ con Hoa cũng co cụm trong phòng. Mùi thức ăn khắp phòng khiến Mẫn cảm thấy khó chịu. Cô làm cái gì đấy hả Hoa? Có phải cô thấy cái nhà này chưa nát bét nên cô muốn phá cho nó nát bét ra đúng không? Mẫn vừa mở cửa đã rít qua kẽ răng. Đấy, mày về mà bảo con vợ mày. Ai đời đem vào phòng nấu ăn để mùi bám vào nhà như thế. Không hiểu nó ăn phải cái gì mà tự dưng lại láo tuét đến thế không biết. Hôm qua bố cũng có ý cho mẹ con ra ở riêng rồi còn gì. Hoa không ngẩng lên nhìn chồng, vẫn lúi húi đảo ít thịt gà trong chảo. Nói thế không có nghĩa là cô làm như thế này. Một nhà mà có đến 2 nồi cơm thì còn ra cái thể thống gì nữa. Có bỏ ra không? Tào hết ra ngoài sân cho chó ăn bây giờ. Còn với chả cái, tự nhiên đòi ăn riêng. Nó muốn ăn trên ngồi chốc đây mà. Nó đi dạy về bố mẹ không nấu cho nó ăn nên nó giận đấy mà. Bà Nụ mỉa mai. Mẹ đừng nói như thế. Bao nhiêu năm nay mọi việc đều đến tay con có nói gì đâu. Chẳng qua bây giờ các cháu cũng lớn rồi, con cũng muốn các cháu tự lập nên mới xin bố mẹ cho ra ở riêng như thế đấy. Bây giờ nó lại kể công đấy. Có im đi không? Im hết đi cho tôi. Ông Lâm quát. Nó thích ở riêng ăn riêng thì cứ để cho nó làm thế đi. Nhà này không ngại người, nhưng cũng không đến mức phải van vỉ đứa nào ở cùng cả. Thích thì ra ở riêng, có tiền mà làm nhà luôn đi. Đi thì càng tốt. Bà Nụ thấy ông Lâm quát thì cũng quay xuống bếp. Mẫn thì tức tối bỏ ra ngoài. Cảm giác bất lực khiến anh khó chịu quá. Không thể để như thế này mãi được. Nhưng bây giờ Mẫn cũng chẳng biết xử lý thế nào. Hoa là một người ngoan hiền nhưng rất cố chấp. Cái gì cô ấy đang muốn làm thì không ai có thể ngăn cản được. Bây giờ cô ấy thích ở riêng, thích nấu riêng thì cũng khó có thể thay đổi. Với lại đã tách ra như thế, giờ lại ngồi chung mâm thì cũng khó thật. Mẫn gọi điện thoại cho mấy người bạn thân thiết của mình. Anh cũng chẳng muốn ăn cơm ở nhà. Ngồi ăn với mẹ con Hoa thì chẳng khác nào chấp nhận hành động của cô ấy là đúng. Ngồi ăn với bố mẹ thì lại chẳng hóa ra đứng ở phe đối lập với vợ con mình. Dù thế nào thì cũng chẳng có gì là tốt đẹp cả. Mẫn đi uống rượu đến 10 giờ đêm mới về. Mẹ con Hoa đang ngủ từ lâu. Anh nhẹ nhàng đến chỗ Hoa, cảm giác ham muốn chợt dâng lên trong người. Anh vật ngửa Hoa ra. Hoa khẽ chống cự nhưng rồi cũng buông xuôi. Cô nằm như khúc gỗ để Mẫn muốn làm gì thì làm. Sự bất hợp tác ấy của Hoa khiến Mẫn cảm thấy khó chịu. Có lẽ cô ấy cũng không còn tôn trọng anh nữa. Tình cảm thì chắc chắn là có rồi, nhưng ngay cả sự tôn trọng cũng không còn thì sự gắn kết của hai người mong manh lắm rồi. Bố bảo anh lấy vợ hai đấy, ý anh thế nào?
Hoa nói khi Mẫn nằm vật ra bên cạnh. Chả thế nào cả. Mẫn trả lời ơ hờ. Thế cái cô ở Quảng Ninh của anh thì tính thế nào? Có định mang về chính thức hóa không? Làm gì có ai mà em cứ nói linh tinh. Mẫn hơi giật mình. Anh không cần phải giấu nữa đâu. Tôi đã đọc được tin nhắn của anh với cô ta rồi. Tối hôm qua anh ngủ quên không tắt điện thoại. Chắc là ai đó nhắn nhầm đấy mà. Thôi cái văn ấy đi. Tôi có phải là trẻ con nữa đâu. Mẫn im lặng. Anh cảm thấy hơi sợ vì Hoa đã phát giác ra chuyện anh ngoại tình. Bây giờ tốt nhất là im lặng. Càng nói thì càng khiến cô ấy nổi sung lên. Như thế hoàn cảnh chẳng có lợi gì cho anh cả. Anh nên nhớ đàn bà chúng tôi rất nhạy cảm. Cả năm anh không về nhà mà không có con đàn bà nào ở bên ngoài thì tôi cứ đi bằng đầu. Nhưng ăn chơi thì cũng phải có giới hạn thôi. Tôi có thể tha thứ cho những chuyện qua đường. Còn ăn nằm với nhau sinh đẻ con cái thì đừng bao giờ mong cầu sự tha thứ của tôi đấy nhá. Với lại anh cũng cần nghiêm túc nhìn nhận lại bản thân đi. Bao nhiêu năm nay cứ lông nhông bên ngoài mãi thế. Tiền chẳng mang về được đồng nào. Thậm chí còn mang tiền ở nhà đi. Nếu ở ngoài không làm ăn được thì về quê chứ anh định đi cả đời như thế hay à? Tôi không cần cô phải dạy khôn tôi. Việc của tôi khác biết lo liệu. Việc của anh nhưng nó ảnh hưởng đến cuộc sống của mẹ con tôi. Lương tôi chưa đến 5 triệu mà phải lo đủ các thể loại từ dưa cả mắm muối đến trả nợ cho anh. Rồi bây giờ làm nhà ra ở riêng nữa. Ở riêng cái gì mà ở riêng? Tôi cấm cô đấy. Đừng có mà láo. Nhà này vẫn còn ở được như thế. Lan Anh nó đã qua 13 tuổi rồi. Anh định để nó ngủ chung với bố mẹ đến bao giờ? Rồi sau này hai đứa kia lớn lên, chẳng lẽ cũng cứ chui rúc ở cái phòng bé tẹo chưa đến 5 mét vuông này đấy à? Thì lúc đấy rồi hẵng tính. Mẫn tỏ ra yếu lý trước những câu hỏi của vợ. Lúc ấy là bao giờ? Anh nhìn đi, 4 mẹ con cộng thêm cả anh nữa, 2 cái giường đã quá chật rồi. Trời nóng nực như thế này, nói tóm lại kiểu gì cũng phải có nhà có phòng cho các con nó ở. Tôi không có tiền đấy. 3-4 tháng nay anh mới về mà kêu không có đồng nào lại còn hỏi vợ đưa cho. Anh thử kiểm điểm lại bản thân, xem vai trò của người chồng người cha của anh ở đâu. Cô không phải dạy khôn tôi. Tôi chẳng dạy khôn ai cả. Có thế nào thì tôi nói như thế thôi. Đàn ông đàn an nên có tự trọng một chút chứ. Hơn chục năm lấy vợ, đến đồng quà cho con cũng phải để vợ chuẩn bị. Thử hỏi như thế thì anh có vai trò gì ở cái nhà này? Mẫn im lặng không nói nữa. Thực ra là anh chẳng biết nói gì thêm lúc này. Vốn định dạy dỗ vợ chuyện ăn riêng ở riêng, nhưng chưa kịp mở miệng thì đã bị cô căn vặn như thế. Hoa nói rất đúng. Chưa bao giờ anh có trách nhiệm với đứa con của mình. Ngay cả đứa con với cô con gái ở Quảng Ninh, Mẫn cũng chưa bao giờ mua quà hay quần áo sách vở gì cho con. Anh chỉ mải mê với những cuộc tình chớp nhoáng, thích thú với cảm giác được đi chinh phục một người đàn bà nào đó. Vì thế tiền làm được bao nhiêu Mẫn cũng không giữ được. Nói đúng hơn là chẳng có gì mà giữ. Những cuộc ăn chơi, những trận đánh bài thâu đêm suốt sáng, hay những món quà để ve vãn tán tỉnh các cô gái đã lấy đi của anh tất cả số tiền kiếm được. Thành ra Mẫn luôn trong trạng thái cháy túi. Những cô gái nghiêm túc đến với anh không nhiều, chủ yếu chỉ là những kẻ đào mỏ. Họ đi lại với anh chỉ để kiếm tiền. Khi anh hết tiền thì cuộc tình ấy cũng tan thành mây khói. Ngay cả cô gái có con với anh ở Quảng Ninh bây giờ cũng đang muốn chia tay. Mấy ngày nay cô ta cứ tìm cách gây sự để đuổi anh ta ra khỏi nhà. Chính vì thế Mẫn mới về quê một thời gian để tính chuyện tiếp tục đi làm ăn. Cái tính bay nhảy đã ngấm vào máu rồi. Giờ bị cùng kẹp ở nhà thì làm sao mà Mẫn có thể chịu đựng được. Tóm lại là bây giờ anh suy nghĩ nghiêm túc lại đi. Con cái lớn cả rồi, đừng để sau này nó khinh thường bố nó. Câu nói của Hoa cắt ngang dòng suy nghĩ của Mẫn, khiến anh cảm thấy tức giận. Khinh khỉnh cái nỗi gì thế? Chúng nó không phải con anh chắc. Giờ này rồi mà vẫn phân biệt trọng nam khinh nữ, bảo sao không khá lên được. Cô ăn nói cho cẩn thận đấy nhá. Tôi làm sao mà không khá lên được. Cô chỉ biết đẻ 3 con vịt rời, không có con trai thì bố tôi nhất định không chịu đâu. Thế anh định đi lấy vợ khác đây à? Tôi sẵn sàng để anh làm điều đó. Làm đơn đi. Hoa thẳng thắn đáp. Ái chà, cô lại còn đòi thách thức tôi thế cơ à? Tôi không thèm thách thức anh. Đây là tôi nói thật. Tôi không chấp nhận chung chồng đâu. Một là lấy người khác, hai là đừng có nhắc đến chuyện này nữa. Dạo này cô thay đổi nhiều lắm đấy nhá. Cái chồng như chém chả, không biết ra ngoài có thằng con nào nó bơm đều cho không.
Chả ai bơm vá gì cả. Cái gì đúng thì thôi. Tôi đã suy nghĩ rất nhiều về sự chịu đựng của mình. Tôi thấy nó ngu ngốc quá. Giờ thì phải trả về đúng với giá trị của nó. Đúng giá trị là cãi chồng, chửi mẹ chồng á? Đừng có mà láo. Dâu con nhà này thì phải làm tròn bổn phận làm dâu. Đừng có suốt ngày đòi bình đẳng hay công bằng gì ở đây. Không ở được thì cút. Mẫn rít lên qua kẽ răng. Anh cứ góp tiền làm nhà đi, rồi tôi sẽ cút ra khỏi cái nhà này ngay. Hoa đáp lại giọng không nao núng. Mẫn không nói gì nữa. Đó là điểm yếu của anh làm gì có tiền để mà làm nhà vào thời điểm này. Thậm chí giờ Mẫn chẳng có một xu dính túi. Anh bỗng hơi hối hận vì đã nói với vợ như thế. Nói nhau như thế này mà lại mở miệng ra xin tiền thì thật chẳng còn cái thể thống gì nữa. Hoa cũng không nói gì thêm. Cô đã quá mỏi mệt với những điều đã xảy ra trong mấy ngày hôm nay. Đôi khi Hoa cũng không biết mình làm như vậy là đúng hay sai nữa. Bao nhiêu năm nay vẫn cứ chịu đựng như vậy, tự nhiên giờ lại quyết liệt chống trả như thế. Không biết có phải là cách làm thông minh hay không. Trong tiềm thức, Hoa vẫn cảm thấy một nỗi sợ vô hình. Quý vị thân mến, quý vị vừa nghe xong phần 1 của truyện ngắn Đàn bà chán chồng của tác giả Lan Huệ qua diễn đọc của Thu Hà. Xin hẹn gặp lại quý vị ở phần 2 của bộ truyện này. Còn bây giờ xin chúc quý vị có một giấc ngủ thật ngon. Xin kính chào và hẹn gặp lại.